Bạn cần bao nhiêu tiền mỗi tháng để đi du học Đức? Chi phí thực tế và làm sao để tiết kiệm. Video này sẽ chia sẻ chi tiết các mức phí sinh hoạt năm 2025 để giúp bạn chuẩn bị tốt nhất cho quá trình du học. Trung bình một sinh viên ở Đức sẽ chi tiêu từ 800 đến 1.200 euro một tháng, tùy theo thành phố mà bạn sống. Ở các thành phố lớn như là Munich hay Frankfurt, bạn có thể chi cao hơn 1.200 euro một tháng. Trong khi đó thì các thành phố nhỏ hơn như là Leipzig hay Jena thì bạn có thể chi tiêu trong tầm khoảng từ 700 đến 900 euro một tháng. Tiền thuê nhà sẽ chiếm phần lớn ngân sách của sinh viên. Bạn có thể chọn một trong 3 hình thức sau. Ký túc xá hay còn gọi là Studentenwohnheim sẽ tốn từ khoảng 250 euro đến 400 euro một tháng. Thông thường thì ký túc xá rất là bao hết chỗ nên bạn cần phải apply sớm. Thuê chung, trong tiếng Đức gọi là WG hay là Wohngemeinschaft thì sẽ tốn tầm khoảng từ 300 đến 600 euro. Thì thông thường thì ở ký túc xá bạn sẽ chia sẻ nhà bếp, nhà vệ sinh với tầm khoảng vài chục bạn sinh viên khác. Thì thuê chung thì bạn sẽ chia sẻ với tầm khoảng từ 4 đến 6 người. Thuê riêng sẽ tốn từ khoảng 500 euro đến 900 euro một tháng. Nếu bạn thích sự riêng tư thì thuê riêng sẽ là một lựa chọn tốt nhất cho bạn, nhưng mà thông thường thì tiền thuê sẽ mắc hơn. Tip cho bạn, thông thường ký túc xá sẽ là lựa chọn tối ưu nhất cho sinh viên về khoản chi phí. Nhưng mà ký túc xá thường hết chỗ rất là mau nên bạn cần apply càng sớm càng tốt. Nếu bạn thích ở VG thì bạn hãy tìm các VG trên trang VG Kỳ Giúp, link mình để ở dưới description. Nếu bạn muốn biết thêm chi tiết về cách tìm nhà ở thì bạn có thể tham khảo video này của mình. Chi phí ăn uống sẽ dao động từ khoảng 150 euro đến 300 euro một tháng. Nếu bạn tự nấu ăn ở nhà thì bạn sẽ trả tầm khoảng 150 euro một tháng. Còn nếu bạn thường xuyên ăn ngoài thì bạn có thể trả từ 300 euro hoặc là cao hơn. Ở Đức, các siêu thị giá rẻ mà các bạn sinh viên có thể lựa chọn đó là Aldi, Lidl, Netto hoặc là Penny. Các siêu thị khác như là Edeka, Rewe hoặc là Makro thì thông thường sẽ mắc hơn. Mẹo tiết kiệm cho bạn, bạn có thể mua đồ sale hoặc là mua đồ ăn giảm giá. Ví dụ như ở Lidl khi bạn thấy Gatormix, có nghĩa là đồ ăn vẫn còn tốt nhưng mà sắp hết hạn, thì thông thường giá sẽ rẻ hơn rất là nhiều. Dưới đây bạn có thể thấy mức giá cho thực phẩm. Mình nghĩ là giá cả khá là tương đương so với ở Việt Nam. Ví dụ như là một lít sữa thì tầm khoảng là 25.000, một ký táo thì tầm khoảng từ 50.000. Ở Đức thì tất cả các bạn sinh viên đều phải có bảo hiểm. Bạn có thể chọn các bảo hiểm công như là TK, AOK hoặc là Barmer. Thì thông thường chi phí sẽ dao động khoảng từ 120 euro đến 140 euro một tháng. Đối với việc đi lại thì bạn nên sử dụng giá vé học kỳ cho sinh viên, hay còn gọi là semester ticket. Thì giá vé này sẽ dao động tầm khoảng từ 30 đến 50 euro một tháng, nhưng mà bạn sẽ trả cho một học kỳ 6 tháng. Ngoài ra, nếu bạn có hay đi du lịch nhiều thì bạn hãy mua vé Deutschland Ticket để bạn có thể đi tại nước Đức. Đối với SIM thì bạn có thể lựa chọn các loại SIM giá rẻ như là Andytalk hoặc là Lidl Connect. Mình sử dụng Andytalk thì mình trả tầm khoảng 9 euro một tháng cho 15 GB. Nếu bạn thích tham dự các event giống như là lễ hội bia, các sự kiện văn hóa, các sự kiện thể thao hoặc là đi thăm viện bảo tàng thì bạn nhớ kiểm tra xem, vì thông thường những sự kiện này sẽ có giá vé ưu đãi hơn cho sinh viên. Nếu bạn muốn đi du lịch thì bạn có thể săn vé giá rẻ trong châu Âu, hoặc là bạn đi Flixbus thì thông thường sẽ tốn khoảng tầm 50 đến 200 euro một chuyến. Để tiết kiệm chi phí thì mình có một vài mẹo cho các bạn. Mình nghĩ là đối với sinh viên thì việc ở ký túc xá hoặc là ở VG sẽ giúp giảm chi phí thuê nhà cho các bạn. Ngoài ra thì bạn còn có thể gặp gỡ các bạn sinh viên ở nước khác nữa, cũng thấy rất là vui. Khi mua thực phẩm thì bạn nên chọn những siêu thị giá rẻ như là Aldi, Lidl như mình mới đề cập. Và đối với sinh viên thì việc tự nấu ăn vẫn là một lựa chọn tối ưu nhất cho chi phí. Đối với việc đi lại thì bạn nên sử dụng giá vé cho sinh viên semester ticket hoặc là Deutschland ticket. Nếu như bạn có ý định đi du lịch xa toàn nước Đức và bạn muốn sử dụng IC hoặc là IC thì bạn nên book vé càng sớm càng tốt. Tại vì nếu mà bạn book gần ngày thì giá vé thường sẽ gấp đôi hoặc là gấp 3. Ở Đức thì đôi khi các sự kiện đều có ưu đãi cho sinh viên thì bạn có thể tìm thông tin liên quan đến điều này. Trong tiếng Đức gọi là Studentenrabatt. Ngoài ra thì bạn cũng có thể đi làm thêm để kiếm thêm thu nhập. Đối với sinh viên thì bạn có thể kiếm thêm 13 đến 18 euro một giờ cho việc làm của sinh viên.
Tổng kết lại, chi phí sống ở Đức sẽ dao động từ khoảng 800 euro đến 1.200 euro một tháng. Nếu như bạn ở các thành phố nhỏ hơn thì bạn hoàn toàn có thể sống thoải mái với 700 đến 900 euro. Nếu bạn muốn đi làm thêm ở Đức để kiếm thêm thu nhập hoặc để tích lũy kinh nghiệm để sau đó bạn có thể kiếm được việc sau khi ra trường thì bạn hãy theo dõi video này nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.